Kính mời quý thính giả và chư quý đồng đạo đồng theo dõi bài Diệu Pháp Quang Minh của Đức Thầy. Nam Mô A Di Đà Phật. Gom trí huệ từ bi chớp nhoáng, bồng quang âm ngày tháng dập dồn, ta thừa dân sắc lệnh thế tôn, khắp hạ giới truyền khai đạo pháp. Tùy phong hóa dân sanh phù hợp, chấp bút thần tả ít bổn kinh. Bởi luật trời mở rộng thanh thanh, tri phong giỏ bất kỳ chuyện tiếp. Giống hồng là kim chi ngọc dịp nay đổi dời, nhiều sự thấp hèn. Từ ngàn xưa Phật kỳ pháp gài thêm, nên ít kẻ tu hành đắc kỳ đạo. Ta cũng tỏ đôi lời cờ khảo ngắm cảnh đời, tâm não bất cuồng hiểu điên khùng ban rãi. Khùng đạo đức khùng câu tuyệt diệu, khùng toán biết âm dương kết trơ liệu, khùng quyền cơ khùng đạo thích đi ca. Quay bút thần dẹp lỗ cáo xà, loài độc địa toán trừ dứt kỳ nọc. Nói tục khi có xác khùng để tóc, phải đua chen tập tánh ông cha. Mong dương trần tình dứt kỳ nam kha, trừ vật dục trì chân bất hoài. Cặp mắt thanh dòm xem mê tứ hải, thương ở hồng trần mượn xác tái sanh. Bởi vì đời dân vật cạnh tranh, nên câu xé cùng nhau thảm nào. Xa chi kẻ ngu si kinh ngạo, vì trên đời nhiều hạng khác nhau. Đấng trung thần và ngọc ước ao, người bội phản ghét dơ đạo ly. Khùng cảm mến truyền câu hồi gì, thà làm hiền mà biết ghi non sông. Điên như tan, điên giống tiền rồng, điên gỡ áp xích xiền thế tục. Chôn linh khứ ba hồi dục thúc, đàn lối âm khói đều im tai. Con lành duyên khá trở gốc hài, điên quyết chí dắt người lanh tục. Đạo mở cửa bài câu minh ni mục, nước ma ni
phàm. Cõi trung ương luân chuyển phương Nam, mở hội thánh chọn người trung hiếu. Tớ vì nước còn ghi linh miếu, thác vì đời thành sự danh tiếng. Mũ cánh chuồng đai giáp mang hi, tuy thô kịch mà tâm chánh trực. Nước văn minh chế đồ ấy nực, mạng trao tria xác thật thanh bay. Cảnh dương trần khó sánh bồng lai, về tiên cảnh sai mùi rượu thanh. Chén quỳnh tương gác đều gái ngành vui tinh thần, bài biện cuộc cờ khi thừa nhà trôi dòng ngâm thơ. Bài thi phú thang qua thời thế xuống dương gian thân điên nào để chốn hồng trần đúc cơ quệ liền khai. Cho nam nhi sửa mặt râu mài, hàng phụ nữ dòi câu trinh liệt. Ráng bắt chước khi những trang y tuấn kiệt gái anh hùng xưa có trưng dương. Đội quân Tàu cứu vớt quê hương, rửa sông hận thù chồng dốc quy trà. Xưa châu sáng thanh long phải ta ngăn sư đồ đặng cứu ngủ viên. Nói cho đời rõ biết tí khùng điên, điên vẫn bị điên câu ai quốc. Giết một ngọn lưỡi này một tấc, đem đạo lành bán rải nơi nơi. Mạng chờ trong ba tánh thành nơi, khắp bốn biển liên dây hòa hào. Rừng bác ái điên đời biến ơi ảo, điên như ta vì đạo vì dân. Cầu quân thanh giải ân, chốn bốn biển dân lành được hưởng. Điên dẹp gác âm thanh ni sắc tướng, tầm vô di kim cảnh niết bàn. Thuyền từ bi thẳng sang qua đông độ giấc người hữu đức. Bể ai hạ gớm linh sớm dứt lòng bồ đề sắc đa giám tình. Cả tiếng kêu lớn nhỏ đệ huynh, nói chi ấy sửa sang thời thế. Trời quá buổi chinh chinh vừa xế, chờ ít lâu cũng lặng về tây.
lúc quỳnh hôn đèn chiếu soi đầy, tìm nẻo thẳng đi về cực lạc. Điên đàm luận ít câu dốt nát, mong chị anh ơi bàn bạc thể nào. Lời văn thổi kiếm chẳng cao, nỗi quan cảnh tâm vô kỳ vật. Đường đạo đức bước đi từ nước ngoài, quan hình bất chấp kỳ hình, phải bền lòng chặt nẻo sách đinh, ráng kiếm chữ bất sanh bất diệt. Chúng sanh mê nên đem pháp thuyết dạy thốt rồi, pháp mê bất khả dùng. Nương gia đình kính trọng cội thung, lo nâng đỡ trong ngày tuổi hạt. Thân điên khùng thế gian tạm xác, chén rượu nồng chẳng nếm mà sai. Sai lệ mê lết mết tối ngày, sai đạo pháp sai mùi hương khói. Biết chừng nào chúng sanh vượt khỏi bể ái hà, rứt khi bỏ vẹn lao. Sai như xưa nhầm lúc quỳnh bào, trần di ngủ sai câu thành tựu. Quyết đưa chúng về nơi non thiếu tàu lư bồng, ngõ hôi quần tiên. Khương tử nhan ơi sống gì còn phiền, câu không ngạnh chờ non phùng gai. Thuyền bát đi nhà ta cầm tay lái, quyết đi đưa người khỏi bến đi sông mê. Nên phải đành mang lốt quy làm hề, mặc ba tánh khen chê cũng phải. Chế quân tử lòng nhân dạng đại, dốc làm sao nguy rõ mặt khi tan bồng. Nghiêng hai vai gánh nặng non sông, vớt trăm họ lầm than bể khổ. Dĩ như loại sanh cầm hộ thố, còn thương nhau lại huống chi người. Đứa hai lòng sao chẳng hổ người, đáng thùa thẹn với cây cùng cỏ. Dấu bút tích tuôn bay theo gió, học sách chi phỉ bán y ông cha. Thấy dân tình xem giảng ngâm nga, lão xót giả đôi lời trần tố. Đức đi không thánh
còn sân cùng quyến già hồ. Xa chi lời đạo chích ni tục thô, kẻ ngu xuẩn khi người nhân đức. Danh hiền xây non sông náo nức, giả như hồi chiến quốc xuân thu. Thầy mạnh ra dùng đạo châu du, lúc thập bát chư hầu rối loạn. Bậc ti thánh nhân công lao chẳng chán, huống chi ta đạo dám mi than gian. Thấy đời mê chưa rõ mấy Phật đàn, nên tỏ y khắp nơi đặng biết. Coi ai có chưa bầu nhiệt quyết, dùng đạo màu cứu vớt sanh linh. Nếu để chờ sắm nổ gian thinh, e ba tánh ăn năn đã muộn. Giảng giới kể ra đà bốn cuốn, ít có người khám rõ cơ quyền. Ta dừng tay chờ đợi lệnh thiên, Đức Ngọc Đế xử phân cho chúng. Đêm dài dặn càng dầu tím lùng, chẳng thấy ai tìm kiếm bóng trăng. Để làm cho mi mít bụng chỉ hằng, nơi cung nguyệt chờ trong mòn già. Thiếu chi kẻ đặng chim bẻ ná, hiếm đi bao người đặng cá quên nôm. Ưa đồ ngon ấy đúc nhét đầy mồm, chẳng thèm kể cha hiền trong đời. Trướng ban xương đành quên ý nhân, nghi ngờ nở phụ phàng vua tống y khâm tôn. Xem chuyện xưa mà bắt hết hồn, gớm cho kẻ thái lòng đổi già. Ra tận cõi ít ai còn lại, dùng mưu thần diệt nghi tháp nhạc phi. Thương trung y thần ghét nịnh mặt lì, dám thiết kế hại tôi lương đông. Thở hiến để có nhà hỏi đồng, cũng chuyên quyền muốn tím mi gian sang. Nhờ tương ý đồ thiết lập liên hoàn, nghiệp nhà hơn mới ăn một lúc. Cảnh gian nan như lưu hoàng thúc, qua ở nhờ viên thiệu dung thân. Quan công y hầu gìn chặt nghĩa ân, dược năm ải về thăm huynh trường.
lượng lũ định thần, sách sử nào khen. Xem tích xưa thẹn với bóng đèn, đời lắm kẻ đầu trâu mặt ngựa. Coi sự sống như tiên nữa nữa, mê mọi thơm như cá lục châu. Sao chẳng lo thức tỉnh hoài đầu, cho khỏi thẹn với người thiên cổ. Cách cô độc là nhà bá ơi hộ, còn đành lòng bố thí xả thân. Chữ vinh qua phú quý chẳng cần, miễn hiểu đạo hơn là châu bao. Chẳng sớm lo chần chờ sợ lão, e sau này tâm não đoan trường. Lũ vàng hùng mang lấy quả ương, trời đất xử những người bội phàn. Phải trỗi dậy nương dây hùng tráng, chữ đại hùng đại lực từ bi. Vậy mới trang quân tử nam nhi, thân dốc vàng hai câu ngai thào. Đời cũng lắm bao người giái áo, nương bả dinh nhiều hàng túi cơm. Thấy dân ngu trong già sẵn hòm, quyết kiếm thế đặng toan lừa dối. Ngọn bút sách chỉ đường người tối, gậy kim cang đưa chúng lên đàn. Kiếp đường theo trực chỉ tây phan, đến cực lạc tìm nơi an dường. Dẹp cày cáo dùng cây thiện trưởng, lánh ta bà coi thế đua chen. Được vinh quang khinh bị kẻ hèn, bạn phản bạn như ngươi bùi kìm. Trên mặt đất hạng người ấy tiền mù xô xuống giữa dòng. Nhìn Trịnh Hâm lão bắt mùi lòng, than cặn kẻ kêu dân sống tình. Viết ít câu cho đời ngắm dình, phần tài sơ xin hãy thứ tha. Yêu nhân sanh trỗi dòng hùng ca, tạm nghiêng bút vẽ tranh thế tạo. Trong bá tánh nhìn xem mấy châu đáo, chớ dội vàng chê lão ngu si. Rập lan tâm những đứa vô nghị, nhắc sơ tích người xưa trong sự. Khuyên ba tánh dạng dân dình giữ lão
cầu thiên hạ thái bình. Đứng trung can hành thiền tri kinh, mong trên dưới cùng nhau thảo thuận. Đã thấy lộ cơ trời báo ứng, diệt loài gian tầm kiếm mi con tiên. Nở hồng trần túc trái tiền khiên, ta quyết dẹp cứu nàng dương thế. Nói chí đức hoàng thăng lực chế, đời không hay những việc xa vời. Gặp cơn mưa ta hãy cho tới, lúc hạn nắng từ bi giúp non. Cảnh thế tạo càng ngày thoáng ơi mòn, giống vi trùng thường đục phổi tim. Đến đi cơn đau phương thuốc phải tìm, gặp biên thước qua đà lai thế. Kim giới cổ nhìn xem thế hệ, sợ có ngày hoạch tội ư thiên. Nếu đục trong càng tỏ cơ quyền, mực đã cản lòng yêu chẳng màng. Ai coi qua xin đừng bỏ lãng, gắn công trình dạch lá tìm sâu. Nay dương trần gặp buổi mưa ngâu, phải sớm hứng giọt sương đông hà. Điên nhân nghĩa điên về đảo, cả thôi chào đời khép cửa buồn duyên. Có thiện căn sớm lại cửa thiền, niệm Phật chờ ngày chung cuộc. Nam mô Định Tâm Vương Bồ Tát Ma Ha Tát.